Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? On s'est écrit. Trên cái hình này thì mình sẽ thông thường làm gì ạ? Là, on voit pas bien la différence entre substance grise et substance blanche, partout. Một cái tổn thương bệnh lý não lan tỏa và không mất phân biệt ranh giới trắng sáng. C'est un malade qui a fait un arrêt cardiaque et qui a des lésions cérébrales liées à l'arrêt cardiaque, des lésions sévères d'ischémie cérébrale diffuse, anoxie à cause de l'arrêt cardiaque. Đây là một cái tổn thương thiếu máu não lan tỏa. Thì cái bệnh này là tức là một cái bệnh mà nó gây thiếu máu não lan tỏa này, nguyên nhân do tim mạch. Cái này nó không phải là cái nhồi máu não. Ce malade, il va probablement mourir. Je pense que 24 heures après, il est mort, ce malade. D'accord? Cái này thì có nguy cơ tử vong. Nếu mà thiếu máu não mà kéo dài 24 tiếng như này thì nguy cơ tử vong. On voit plus la différence entre substance grise et substance blanche partout. Mất phân biệt ranh giới chất xám chất trắng toàn bộ não luôn. On voit pas du tout les sillons. Tu vois pas? Il y a un odème diffus. Và không tìm thấy các cái rãnh quần não, xóa hết các rãnh quần não. On voit pas bien les citernes autour du mésenthéphale. Mà các cái bể quanh cầu quanh cuống thì cũng bị xóa. Il va bientôt mourir. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Thì đây là mấy ông hỏi tổn thương đâu ạ? Une lésion extra asian. Oui. Alors c'est pas, il y a pas une lésion parce qu'on ne voit pas les sillons ici. D'accord? D'accord. Peut-être qu'elle est extra-axiale, peut-être qu'elle est infra-axiale. Probablement extra-axiale. Một cái tổn thương ở vị trí đấy ông ấy nói là có thể là một tổn thương nằm ngoài trục. Avec l'injection, c'est plus facile. Với cái viên thuốc thì nhìn rất là dễ chẩn đoán u bằng não. C'est bien une tumeur extra-axiale, c'est un méningio. Cái u bằng não. Ça, c'est la déviation des structures médianes. D'accord? Chez quelqu'un qui a un gros hématome sous-dural aigu. Thì nó cũng tổn thương dưới lòng cứng, tụ bằng lòng cứng nó đẩy được giữa sang bên phải. Ça, c'est un enfant qui a un abcès cérébral. Tổn thương áp xe ở người trẻ 5 tuổi. C'est une région intracérébrale qui est entourée de cerveau partout. Đây là tổn thương trong trục bởi vì nó đã bao quanh với hông não. Le centre est lipidien. Bên trong của nó là tổ chức dọn dịch. C'est un scanner avec injection. La coque prend le contraste. Mình có một cái bây giờ khi tiêm thuốc thì mình thấy cái mạch máu nó sáng lên và thấy rằng là nó rút dọn vỏ rất là rõ. Ça ressemble plus à un abcès qu'à une tumeur. Cái này thì mình nghĩ là áp xe hơn là khối u. Dans les abcès, souvent la coque a une épaisseur régulière, comme ici, alors que dans les tumeurs, souvent la coque a une épaisseur plus irrégulière. Vì cái vỏ nó thì rất là đều tròn, nó uống thuốc rõ phần viền để nghĩ đến áp xe nhưng mà u não. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Còn với bệnh nhân này thì các bạn nghĩ tổn thương nó ở đâu? C'est un enfant de 8 mois. Un enfant de 8 mois, les parents l'amènent parce qu'il a fait un malaise. Đây là một sọ não của trẻ em. Ça, c'est une urgence qu'il faut connaître. Si vous ratez le diagnostic, l'enfant peut mourir. Đây là một cái cấp cứu trẻ em, nếu mà mình không phát hiện ra thì con đứa này có thể tử vong. C'est fréquent. Rất là thường gặp. À Hanoï, il y en a peut-être 10 par mois. À Lyon, dans ma ville, il y en a 2 par mois. À Hanoï, c'est 10 fois plus grand, donc peut-être 20 par mois. Vous connaissez ça? Qu'est-ce que vous voyez? On va commencer par décrire les anomalies. Qu'est-ce qui n'est pas normal?
Kensington Les parents, ils disent, mon bébé, il a fait un malaise. Malaise, ça ne veut rien dire. On ne sait pas trop. Động kinh là gì nhỉ? Epilepsy. Động kinh là Epilepsy. Épilepsie, peut-être. Je vois il y a des hypertrophy les De ce côté, vous voyez qu'il y a trop de liquide. Oui. D'accord? C'est ça que vous voyez? Vous voyez autre chose? Est-ce que vous voyez autre chose? Il y a un gros hématome sous-dural ici, isodense. Tout ça, c'est un hématome sous-dural isodense. Chez le bébé, normalement, on voit les sillons partout. C'est comme les vieux. Les bébés, c'est comme les vieux, on voit bien les sillons. D'accord? Jusque vers 2 ans, on voit les sillons. Là, on ne les voit plus du tout, il y a un problème. Il y avait un gros hématome sous-dural qui était gros comme ça. Ok? L'hématome sous-dural isolant, ça veut dire qu'il date à peu près de 10 jours. D'accord? Si c'est un hématome sous-dural aigu, il serait blanc. Hématome sous-dural sous-aigu, 10 jours à peu près à gauche. Et ça, c'est un hématome sous-dural chronique, peut-être 1 mois, à droite. Diagnostic. Cái tổn thương này là một tổn thương ở một đứa trẻ nhỏ, thì là ở bên tổn thương bên phải thì nó là một cái tụ dịch mãn tính, tức là cái tụ máu mãn tính dưới màng cứng ở bên phải, còn ở bên trái thì là cái tụ máu dưới màng cứng này nó được 10 ngày đi suốt đi ngược à gauche. Peut-être 10 jours à gauche, peut-être 1 mois à droite, je sais pas exactement. Nhưng mà đây là cái tình trạng mà tụ máu dưới màng cứng ở trẻ em, thì ở bên phải thì nó mãn tính hơn, có thể là 1 tháng, nó lâu rồi, còn bên trái thì nó là khoảng 10 ngày, bán cấp 10 ngày. Chez un bébé qui a des hématomes sous-duraux bilatéraux, surtout s'ils ont des âges différents, il faut penser au syndrome des enfants battus, syndrome de Silverman, sévices à enfants, traumatisme non accidentel. C'est petit, traumatique. Non, c'est quelqu'un qui est énervé, soit les parents, soit la dame qui garde le bébé. Elle l'entend pleurer, elle n'est pas contente, elle le tape contre le mur, ou je sais pas. Cái này là ở chị em ấy thì là gặp trong trường hợp mà tức là bố mẹ là kiểu đưa nôi hoặc là kiểu nựng bé, thì để cho cái, tức là khi mà mình di chuyển con nôi hoặc là mình bế cháu mà nó, tức là cái dao động nó lớn ấy, thì nó gây ra những cái va đập ở trong nội sọ của bé, và nó có thể gây ra những cái tụ máu mà dưới màng cứng ở các cái giai đoạn khác nhau như vậy này. Vous ne connaissez pas ça? C'est fréquent? C'est parce que les parents c'est mauvais traitement. Ça, khi mua não khi mà cái động tính này nó tách cái mua não nào để đấy có cái nó nhẹ ra hết cái máu dưới áp vào cái phần nhẹ nó sẽ rộng ra nó gây. C'est fréquent. Et si vous ratez le diagnostic, les parents vont continuer. En tout cas, la personne qui donne les traumatismes va continuer et l'enfant va mourir. C'est une des premières causes de procès médical en France. Le radiologue qui rate ça, il va en prison. Il va en prison. Vous devez connaître ça. Cái này thì là bác sĩ chẩn đoán ngành thì mình chẩn đoán được và chỉ ra cái nguyên nhân mà cha mẹ hoặc là các cái người nuôi dưỡng trẻ nó có cái hành vi bạo hành, cái người đấy sẽ phải đi tù. Je vais vous montrer quelques exemples. Aux Journées françaises de radiologie, là, en 2018, ils en ont beaucoup parlé.
Je connais ça depuis toujours. J'ai commencé avant de faire la radiologie, j'ai fait de la pédiatrie. On en voyait déjà beaucoup, il y a 30 ou 40 ans, on en voyait beaucoup. Et c'est toujours pareil, il y en a toujours beaucoup. Mais les médecins ne connaissent pas bien ça. Les médecins ne connaissent pas bien. Nên bởi vì ông làm ở trong môi trường của ngành nhi khoa thì ông gặp cái này cũng khá là nhiều. Cái tức là cái chảy máu duy nhất của trẻ bị bạo hành khá là nhiều, nhưng tuy nhiên thì các bác sĩ thì có vẻ là ít quan tâm, tức là ít biết tới cái tổn thương. Fréquent, vous voyez, c'est plus de 1% des enfants. Tần suất nó khoảng 1,5%. C'est surtout avant 2 ans. Thường là trước 2 tuổi và cái chẩn đoán rất khó. Donc souvent, ils ont des hématomes sous-duraux. Des hématomes sous-duraux, souvent bilatéraux, souvent d'âge différent. Cái triệu chứng quan trọng đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên và cái lứa tuổi nó thay đổi. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Có thể là kèm theo các cái tổn thương ở trong mô não. Souvent, il y a une hémorragie au fond de l'œil. Vous avez dit ça? Hémorragie au fond de l'œil. Một cái tụ máu ở mắt. Đấy. Parfois, il y a un frère ou une sœur qui a déjà eu le même problème. Ça, c'est le frère, par exemple. Đây là những lâm sàng cái này thì bị bạo hành. Voilà, un des mécanismes, c'est ça. Hein, c'est le bébé qui pleure, le père ou la mère ou la personne qui garde l'enfant est énervé, il est fatigué, il prend le bébé comme ça. Tu vas arrêter de pleurer, et le cerveau il fait comme ça dans la tête. Đấy thì đây là mô tả cái trường hợp mà mình cầm trẻ mình lắc thì cái đầu nó cứ giật đi giật lại và nó gây ra cái nhu mô não nó sẽ lắc lư và nó đứt các cái tĩnh mạch của não, thì nó gây ra chảy máu dưới nhẹ dưới màng cứng. Alors là, par exemple, c'est des hématomes sous-duraux chroniques bilatéraux. Đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên mãn tính. Là, il y a un hématome chronique, là, il y a un hématome subaigu. Đây là một cái tụ máu mãn tính và một cái bán cấp. Là, il y a un hématome sous-dural de la faune du cerveau, un hématome sous-dural de la tente du cervelet. Tụ máu dưới màng cứng mà nó lan vào cái chỗ liềm ở đại não và cái lều tiểu não. Les crises d'épilepsie, ça donne pas ça. La crise d'épilepsie, ça fait pas saigner dans la tête. D'accord? Quand il y a du sang dans la tête, les hématomes sous-duraux, il faut toujours penser à ce diagnostic. Toujours y penser. Và khi mà phát hiện ra các cái chảy máu dưới màng cứng như này ở hai bên như này thì mình luôn luôn đặt ra cái chẩn đoán là trẻ có bị bạo hành hay không. Il faut garder l'enfant à l'hôpital et chercher d'autres signes de traumatisme. Và khi mà trẻ vào thì ngoài tổn thương ở sọ mình phải tìm kiếm các tổn thương ở các cái bộ phận khác của cơ thể nữa. Vous dites pas, vous n'êtes pas obligé de dire aux parents, vous avez battu votre enfant. Hein? Vous dites, votre enfant il va pas bien, il y a du sang dans la tête, on va le garder, on va le surveiller, on va faire des radios. Okay? Puis s'il y a d'autres signes, vous pourrez partir le diagnostic. Có nhiều, tức là mình tìm kiếm đủ các cái triệu chứng, các tổn thương mình chẩn đoán. Với những trường hợp như này thì mình không phải hỏi bố mẹ của cháu mà mình nên đến trực tiếp khám trẻ em và hỏi đứa trẻ thì mình mới tìm được triệu chứng thực sự. Voilà, ça c'est un exemple typique. Un enfant de 3 mois qui vient pour un malaise, c'est-à-dire une crise d'épilepsie, on ne sait pas. On fait un scanner, on trouve du sang dans la tête. Ça, c'est un enfant battu. C'est un enfant battu, c'est sûr. Une lésion hémorragique bilatérale, c'est pas normal. Thì đây cũng là một trường hợp khác điển hình. Một đứa trẻ 3 tháng tuổi mà bị chảy máu dưới màng cứng cả hai bên. Si le bébé il tombe de la table quand on est en train de changer la couche, il va pas faire des hématomes sous-duraux. Nếu mà trẻ mà bị gọi là cái chấn thương mà ví dụ ngã mẹ đầu trên giường xuống ấy, thì nó sẽ không gây cái tổn thương tụ máu như này. Et souvent, ce que racontent les parents, ça ne va pas avec les images. Les parents disent qu'il a fait un malaise, il n'y a pas eu de traumatisme. Vous voyez des lésions traumatiques. D'accord? C'est un mensonge.
Tức là cái trường hợp này thì nó tổn thương nó ở cả hai bên, và có tính chất đối xứng này thì mình nghĩ cái tổn thương này thường sẽ là do họ của trẻ em bố mẹ gây ra. Là on voit un autre. Il y en a plein, il y en a au moins 2 par mois dans ma ville. Donc à Hanoï, il y en a beaucoup plus, il y en a 10 fois plus. Ne croyez pas que ça n'existe pas, ça existe. Et les lésions cérébrales sont souvent très graves. Đây là một tổn thương rất là nặng đấy. Là, par exemple, il y a une ischémie diffuse du cerveau. Les artères du cerveau chez le bébé, elles se spacent facilement. Hein, si on secoue le bébé comme ça va tirer sur les artères vont se spasmer, il y aura une ischémie diffuse du cerveau. Đây là tổn thương thiếu máu não lan tỏa mà lâm sàng nên co giật. Cái này là do bệnh nhân bị lắc lư mạnh ấy, sau là gây tổn thương những cái động mạch, rách những cái động mạch, và những cái động mạch sau đấy thì nó phản ứng bằng cách là co mạch toàn bộ. Thì cái tổn thương đấy là gây ra là do nó bị thiếu máu não toàn bộ do cái việc co mạch sau cái chấn thương của động mạch. Le cerveau du bébé, il y a des lésions ischémiques, après pareil, l'enfant secoué. Đây là tổn thương thiếu máu là sau cái chấn thương như thầy đã nói. Ça c'est autre chose. Ça, c'est pareil, c'est un enfant qui a reçu un coup de pied dans les fesses. Il a reçu un coup de pied comme ça. Cái này là nhân bị đá vào đít. Il y a souvent des fractures de côte. Des fractures de côte, c'est fréquent. Đây là cái mô tả về các cái trường hợp mà gãy xương là giữa gãy xương sườn. Mình dùng tay bóp vào lồng ngực của trẻ con nó gãy. Đây là bong xuống cái hông. Parfois, il y a des arrachements métaphysaires, des vieilles fractures des métaphyses. Arrachement comme ça. Cái này là cái động tác giật các cái cổ tay ấy, gây bong trực tiếp. Ổn, trực tiếp. Encore un autre. C'est très fréquent. Lui, il avait un hématome épidural dans la colonne. Ce qui est blanc là, c'est un hématome épidural. Ok. Voilà, donc il faut connaître ça. Hein. Les hématomes sous-viraux chez un bébé, c'est pas normal, il faut toujours penser à ce diagnostic. Voilà. Ça. Petite pause. Oui, petite pause. Vous devez finir à quelle heure? On est un peu en retard. Hein. Oui. Petite pause en 5 minutes. 5 minutes de pause et après? On va continuer. Jusqu'à quelle heure? Comme vous voulez. Bây giờ thầy sẽ nghỉ một chút. Mọi người muốn học đến mấy giờ thì thầy biết. 5:30 hay 6 giờ hay là 6:30 7 giờ gì đây? 11 giờ đi.